quên. Này, hát bớt để chú vô. Chỗ bài hát bớt em dẻo. Chú vô. Này sinh nhật. Quỳnh đúng không? Này lên bờ đi sinh nhật rồi nha. Này sinh nhật của Út. Sinh nhật là đổi để mới kiến gì không à. Chị hai bao quay phim. Sao cái này không? Có kha nữa. Mày ơi. Kha tung lên luôn. Giữa tay. Trời, chăm lên. Chuẩn bị. Kèn kèn kèn. Chừng nó bốn nha. Quá đẹp luôn cả nhà. Rồi chắc luôn là. Ôi. Sinh nhật của ai đây? Chúc mừng sinh nhật của dễ. Của bé hả? Cho con ăn. Ê, bạn có bé mày đi. Sinh nhật đơn giản mà vui cả nhà. Ta ba dẹo rồi, ăn sinh nhật rồi ba dẹo bà quá cho ba dẹo. Trời ơi, Quỳnh đẹp vậy. Quỳnh đây có kiến đẹp Quỳnh. Trời. Đốt đây nè. Cháu Quỳnh đó. Không phải Quỳnh, phải tóc Quỳnh. Có lẩu cả nhà. Nhìn này có lẩu. Lâu này lẩu bò cả nhà. Quỳnh Quỳnh có quay lên này chụp con cái Quỳnh đeo vô chụp cái này. Cũng muốn dành vậy. Đưa cái nó vô hai. Rồi. Nước kẹt coi. Quá đã luôn. Thằng hết. Cho hiền miếng nè. Con nữa. Đây là để út nút cho. Quỳnh. Này ăn sinh nhật thấy sao anh hai? Cho chú cảm nhận nghe anh hai. Khoan để ông đang miệng ông đang bận nhai ông cái nó không được. Quá ngon luôn. Sinh nhật quá ngon. Hơi lạ hơn ngày thường. Hơi lạ thường. Nay lên bờ ăn sinh nhật rồi đã sung sướng đời luôn. Ở cái nhà nó thịt bò nha. Lên bờ ăn thịt cho nhà. Này khá lắm mà. Kha nó cũng vẫn bào như hồi xưa rồi nha. Sao Kha nay sinh nhật sao Kha? Ta thấy sinh nhật sao? Vui hơn các nó đủ ngày bình thường. Vui thời thường hả? Có từ nào tới sinh nhật con đây là sinh nhật con đây quá vui luôn. Người thường sinh nhật vui. Bà xúc á, bà xúc á, mà đây mình không biết gì đâu. Không ấy, vô rồi cái chúc mừng sinh nhật cái nè. Lên bờ với anh hai lên bờ đi ăn sinh nhật nè. Rồi mở nhà nha. Cái nhà chào nhà. Sinh nhật bé. Đâu? Quỳnh chào cả nhà ơi. Quỳnh chào nhà ha. Nó sinh nhật ai Quỳnh? Có bé. Bé hả? Bà không muốn kiếm mẹ. Vui không? Nay chơi vui không? Cười. Ngồi quá. Có mắt kiếm này nữa. Đâu, mắt con đeo vô coi. Trời ơi. Sao rớt rồi. Trời ơi, sinh nhật. Ủa sao vô sinh nhật Quỳnh ta? Quỳnh sinh nhật qua rồi mà. Dương xin kính chúc các nhà. Chào các nhà, gái nhà tiếp sau nha.